Chào mừng các bạn đã đến với kênh Khoa học và Khám phá. Mới đây nhất, SpaceX chính thức nhận được hợp đồng cung cấp tàu vũ trụ đưa người trở lại mặt trăng của NASA, trị giá 2,89 tỷ USD. Cả hai phía kỳ vọng chuyến đi sẽ diễn ra trong vòng 3 năm tới. Hôm 14 tháng 8, Elon Musk khoe trên Twitter tàu vũ trụ Starship, phương tiện để đưa phi hành gia của NASA trở lại mặt trăng, sẽ sẵn sàng trước năm 2024. Khi được hỏi về lịch trình dự kiến của SpaceX, ông cho rằng có khả năng tàu Starship hoàn thiện sớm hơn nữa. Trước đó, NASA đặt mục tiêu đưa phi hành gia trở lại mặt trăng trong năm 2024. Theo Business Insider, dự đoán lạc quan của Elon Musk là dấu mốc kế tiếp trong quá trình biến ước mơ của vị tỷ phú này thành sự thật. Ông thường đề cập đến mục tiêu dùng khối tài sản khổng lồ của mình để chinh phục những nơi xa xôi như Hỏa Tinh hay mặt trăng. Khi biết NASA chậm trễ trong việc phát triển bộ trang phục vũ trụ mới, đồ bảo hộ dành cho phi hành gia có thể không hoàn thành trước 2025, Musk tuyên bố sẵn sàng tham gia sản xuất nếu cần. Vào tháng 4, SpaceX đã giành được hợp đồng trị giá 2,89 tỷ USD của NASA để thiết kế và chế tạo tàu đổ bộ mặt trăng. Hồ sơ dự thầu của tập đoàn này chiến thắng 2 đối thủ, bao gồm một nhóm do Blue Origin đại diện. Sau khi có kết quả, công ty hàng không vũ trụ tư nhân của Jeff Bezos lên tiếng phản đối. Hợp đồng bị đình chỉ để chờ báo cáo từ cơ quan thẩm định trách nhiệm của chính phủ Mỹ. Đến 30 tháng 7, cơ quan thẩm định trách nhiệm bác bỏ ý kiến của Blue Origin. Theo phóng viên Michael Six của CNBC, ngay trong hôm đó, SpaceX được NASA thanh toán 300 triệu USD để thực hiện dự án này. Trên Twitter, Six cũng dự đoán tàu Starship sẽ sẵn sàng trước năm 2024. Ngay sau khi có kết luận của cơ quan thẩm định trách nhiệm, NASA đã điều chỉnh lịch trình đưa phi hành gia trở lại mặt trăng sau hơn 50 năm. Cơ quan này đặt mục tiêu bay thử nghiệm Artemis vào năm 2023 và chính thức hạ cánh xuống mặt trăng vào năm 2024. Trong mô tả tổng quan về Artemis, NASA cho biết năm 2024 không phải là một cột mốc tùy tiện. Nó là thời gian sớm nhất có thể, đồng thời cũng nằm trong lộ trình chinh phục những mục tiêu ngoài không gian. Với điểm đến kế tiếp là Hỏa Tinh. Tìm kiếm oxy trên mặt trăng. Với kế hoạch đưa người trở lại mặt trăng, NASA ngày càng quan tâm tới việc tìm kiếm oxy trên đó. Do khối lượng nhỏ và lực hấp dẫn kém, nên mặt trăng không thể duy trì được một bầu khí quyển, thậm chí cả khi bầu khí quyển đó rất loãng. Tuy vậy, oxy không nhất thiết tồn tại ở dạng khí bên trên mặt đất, mà có thể nằm an toàn trong những loại đá nào đó. Thu thập đá rồi xử lý nó bằng hóa chất hoặc nhiệt, sẽ giải phóng vô số oxy để con người có thể thở và làm nhiên liệu tên lửa. Từ giữa năm 1969 đến 1972, chương trình Apollo của Hoa Kỳ đã đưa 12 người lên mặt trăng. Những người đầu tiên là Neil Armstrong và Buzz Aldrin trong Apollo 11. Trước đó, mặt trăng đã là mục tiêu của nhiều cuộc đổ bộ và thám hiểm vòng quanh của các tàu vũ trụ, bắt đầu với tàu Luna 1 của Xô Viết năm 1959. Khoáng chất trên mặt trăng có khả năng chứa nhiều oxy nhất là ilmenite, một loại titan oxide được phi hành đoàn Apollo 17 mang về trái đất từ vùng Taurus Littrow trên mặt trăng vào năm 1972. Để xác định trữ lượng ilmenite tại địa điểm trên và tìm kiếm những mỏ quặng lộ thiên khác, NASA đã quyết định dùng kính thiên văn Hubble để khảo sát 4 vùng trên mặt trăng là Taurus Littrow, Hadley Pernin, điểm hạ cánh của Apollo 15, miệng hố Eurystarchus chưa được khám phá, do va chạm với thiên thạch tạo ra, và thung lũng Trotter lân cận. Kính thiên văn Hubble đã phát hiện ra rằng, dường như không chỉ có các mỏ ilmenite ở điểm hạ cánh của Apollo 17, mà còn ở cả thung lũng Trotter. Đặc biệt là có rất nhiều khoáng chất này ở miệng Eurystarchus. Eurystarchus sẽ là một điểm hạ cánh tuyệt vời cho các nhà địa chất tương lai, bởi các vụ va chạm của thiên thạch đã thổi tung các vật liệu bề mặt, tạo điều kiện để các nhà khoa học nghiên cứu vật chất ở sâu bên dưới. Tất cả những đặc điểm nói trên đã làm cho Eurystarchus là một địa điểm quan trọng để xây dựng một căn cứ tương lai trên mặt trăng. Mặc dù cung cấp những hình ảnh cực kỳ rõ nét, nhưng con mắt khổng lồ của Hubble không thể nhìn thấy rõ những vật thể có đường kính nhỏ hơn khoảng 6 mét trên mặt trăng. Nằm đâu đó ở Taurus Littrow,
và Hadley Apernin là một số bộ phận có kích thước bằng chiếc xe tải của Apollo. Chúng bị bỏ lại đằng sau khi phi hành đoàn rời mặt trăng. Chưa ai nhìn thấy những vật thể bằng kim loại này kể từ lần cuối cùng con người đi bộ trên mặt trăng. Nếu kế hoạch của NASA được tiến hành, có lẽ họ sẽ sớm nhìn thấy những di vật đó. Địa ngục, không ánh sáng suốt 2 tỷ năm trên mặt trăng. Có những nơi trên mặt trăng đã hàng tỷ năm không biết đến ánh mặt trời, và chỉ được chiếu sáng nhờ một phi thuyền không người lái của NASA. Một video mới được Studio Quan sát khoa học thuộc Trung tâm bay vũ trụ ga đất của NASA đưa ra đã giải thích cách thức tàu trinh thám mặt trăng LRO thu thập thông tin tại những miệng núi lửa lạnh và tối nhất trên mặt trăng. Trái đất nghiêng một góc 23,4 độ so với trục thẳng đứng. Điều này đồng nghĩa với việc ánh sáng mặt trời có thể vươn tới mọi ngóc ngách trên trái đất, thậm chí là ở hai vùng cực. Trong khi đó, mặt trăng lại chỉ nghiêng 1,6 độ, gần như vuông góc với ánh sáng mặt trời. Điều này cho thấy, có một số địa điểm gần cực của mặt trăng sẽ không bao giờ được đón ánh mặt trời trong hơn 2 tỷ năm. Điều gì khiến các nhà khoa học có hứng thú với những khu vực luôn trong bóng tối của mặt trăng? Đó là bởi các nhà khoa học tin rằng, nơi đó có thể có chứa những thứ dễ bốc hơi và thoát vào không gian như nước. Thực tế, LRO cùng với những tàu thám hiểm mặt trăng khác từ Nhật và Ấn Độ, giúp khẳng định sự tồn tại của nước đóng băng trên mặt trăng. Tháng 10 năm 2009, LRO đã phát hiện ra nước đóng băng, trong khi người chị của mình, vệ tinh quan sát miệng núi lửa trên mặt trăng, lại đâm vào một miệng núi lửa luôn luôn trong bóng tối gần cực nam của mặt trăng. LRO được phóng lên vũ trụ vào tháng 6 năm 2009. Tàu thăm dò vũ trụ trị giá 504 triệu USD này được trang bị rất nhiều thiết bị, bao gồm máy đo đạc laser, để tạo ra những bản đồ địa hình chi tiết nhất của bề mặt mặt trăng, tại những khu vực tối nhất. Tàu này cũng được trang bị dụng cụ đo đạc nhiệt độ, và khả năng thẩm thấu neutron tại những khu vực tối nhất trên mặt trăng. Khi ánh nắng mặt trời không thể với tới, thiết bị thuộc dự án vẽ tia Light Moon thuộc LRO có thể phát hiện được những tia sáng yếu ớt mà những ngôi sao khác chiếu tới miệng núi lửa này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.